Chào tất cả các bạn. Lần trước mình đã làm video về những lần thất bại của sư tử, linh cẩu rồi. Lần này mình sẽ tiếp tục làm về một loài thú săn mồi cũng rất nổi tiếng khác ở châu Phi. Đây là loài có kỹ năng săn mồi tốt nhất trong các động vật họ nhà mèo, loài báo hoa mai. 1. Báo hoa mai vs cá sấu. Đối thủ đầu tiên của báo hoa mai sẽ là cá sấu sông Nin. Trận chiến diễn ra tại vườn quốc gia Kruger, Nam Phi, một trong những khu bảo tồn lớn nhất châu Phi. Con báo đang đi dạo trên bờ hồ, nó đang tìm kiếm con mồi. Bất thình lình con báo nhìn thấy một bữa ăn đang lồ lộ dưới hồ. Nó chậm rãi tiến đến. Tuy nhiên xác con mồi đang bị bảo vệ bởi một con cá sấu sông Nin trẻ. Con cá sấu ngay lập tức sừng sộ đe dọa con báo. Xét về kích thước thì cá sấu không to hơn nhiều so với báo. Con cá sấu nặng khoảng 80 kg, con báo thì khoảng 60 kg. Nếu con báo này mà là báo đốm Mỹ thì mình nghĩ rằng nó đã nhảy xuống để giết luôn con cá sấu rồi. Tuy nhiên báo hoa mai thì lại khác, nó không có cơ hàm khỏe như của báo đốm Mỹ. Vì vậy cú cắn của nó không đủ mạnh để cắn xuyên sọ cá sấu. Nếu ở trên bờ thì báo có thể đuổi cá sấu đi thành công vì nó có thể di chuyển rất linh hoạt và ra đòn. Tuy nhiên ở dưới nước thì lại hoàn toàn khác, báo sẽ di chuyển khó khăn và rất dễ bị cá sấu cắn trúng. Vì thế nó sẽ không dám mạo hiểm đi xuống nước. Dù sao thì tránh voi chả xấu mặt nào. À đúng hơn là tránh cá sấu chẳng xấu mặt nào. Sau khi sừng sộ tỏ ra nguy hiểm được một lúc thì báo ta cũng quyết định bỏ đi. Nó biết rõ rằng chày cối cũng không thành huyền thoại được đâu. 2. Báo hoa mai vs sư tử. Một buổi sáng nắng đẹp, báo hoa mai đã săn mồi thành công. Đó là một con linh dương khá to. Tuy nhiên nó không ngờ rằng ở gần đó có một con sư tử cái. Con sư tử đã phát hiện ra sự việc và nhanh chóng cướp mồi. Sư tử có kích thước lớn hơn khá nhiều so với báo hoa mai, nên khi có đụng độ xảy ra thì kẻ thua thiệt sẽ là con báo. Nếu không chạy thoát kịp, báo có thể bị sư tử giết luôn. Những vụ cướp mồi lẫn nhau xảy ra rất thường xuyên trên đồng cỏ châu Phi. Loài báo hoa mai cũng có một cách đặc biệt để tránh bị cướp thức ăn. Báo hoa mai thường giấu xác lên cây để tránh bị cướp mồi. Nó có thể nhấc những con mồi có trọng lượng nặng hơn cả bản thân lên cây. Việc làm này giúp thức ăn không bị linh cẩu và sư tử cướp. Sư tử là loài cướp thức ăn nhiều nhất trên đồng cỏ châu Phi. Không những có kích thước lớn và sức mạnh, chúng còn tập hợp theo đàn. Sư tử là loài mèo lớn duy nhất sống theo bầy. Một bầy thường có khoảng 15 thành viên. Vì có số thành viên lớn nên chúng cũng cần một lượng thức ăn lớn. Những con sư tử cái phải săn mồi liên tục để đảm bảo đủ thức ăn cho cả bầy. Sư tử cái cần trung bình 5 kg thịt mỗi ngày, trong khi đối với con đực là 7 kg. Một bầy thường được lãnh đạo bởi 1 đến 2 con sư tử đực. Chúng chủ yếu làm nhiệm vụ bảo vệ đàn chứ hiếm khi đi săn. Mặc dù vậy, chúng luôn giành quyền ăn trước của con cái. Con báo có lẽ cũng cảm thấy nguôi ngoai phần nào vì sư tử cái cũng bị sư tử đực cướp thức ăn. 3. Tiếp tục là một trận chiến giành mồi giữa hai loài mèo lớn nhất của châu Phi. Trời đã về khuya, tuy nhiên đôi mắt nhìn tốt trong bóng tối đã giúp sư tử nhìn thấy thức ăn mà báo giấu trên cây. Sư tử thật ra vẫn có thể leo cây được, dù không tốt bằng báo hoa mai. Và sư tử cái leo cây tốt hơn sư tử đực. Vì thế sư tử đực rất hay cho sư tử cái leo cây mỗi lần hẹn hò. À nhầm, ý mình là mỗi lần muốn cướp mồi của báo. Con báo chỉ có thể bỏ của chạy lấy người mà thôi. Tuy nhiên trong quá trình chạy trốn thì nó đã bị sư tử tóm lại và đánh hội đồng. Dù chính bọn sư tử mới là kẻ trộm chó. À nhầm, ý mình là trộm linh dương. Có thể nói là rất nhỏ cho con báo này. Hiện tại nó đã bị thương khá nặng nhưng may mắn là vẫn còn sống sót. Tuy nhiên với thương tích như này thì rất khó để nó có thể săn mồi tiếp. Mình phải dùng tiêu đề lũ sư tử may mắn và chú báo xấu số trong trường hợp này. 4. Lại thêm một trận chiến nữa giữa sư tử và báo hoa mai. Một con sư tử đực trưởng thành đã phát hiện con báo đang say giấc nồng và rón rén tiến lại gần. Sư tử đã phát động tấn công. Đúng lúc này con báo phát hiện ra và nhanh chóng chuyển sang tư thế phòng thủ. Rất may là nó đã chạy thoát kịp thời và trốn lên cây. 5.
Báo Hoa Mai vs nhím. Nhím là một trong những loài thú khó săn nhất thế giới động vật. Nhím bờm còn được gọi là nhím bờm châu Phi, là một loài gặm nhấm được tìm thấy ở Ý, Bắc Phi và châu Phi cận Sahara. Nhím bờm trưởng thành có chiều dài đầu và thân trung bình khoảng 60 đến 83 cm trừ đuôi và nặng từ 13 đến 27 kg. Để phòng thủ, khi bị quấy rầy, chúng giơ và quạt những lông gai để khiến mình trông to lớn hơn. Nếu liên tục bị làm phiền, nhím bờm sẽ dậm chân, xoay lông gai và lao vào đầu kẻ thù rồi cố gắng đâm chúng bằng những chiếc lông ngắn hơn và dài hơn. Những cuộc tấn công này có thể giết chết sư tử, báo, linh cẩu và thậm chí là cả con người. Báo Hoa Mai có thể giết được những con nhím bằng sự khéo léo của mình. Con báo tập trung tấn công vào phía dưới của con nhím là nơi không có lông gai bảo vệ. Tuy nhiên việc này cũng không hề dễ dàng. Con báo vẫn kiên nhẫn chờ thời cơ thích hợp để ra tay. Nó đã quyết định tấn công. Tuy nhiên việc này đã để lại hậu quả. Nó đã bị một số lông gai đâm vào và vẫn không thể hạ gục được nhím. 6. Báo Hoa Mai vs bầy linh cẩu. Lần này báo Hoa Mai phải chặn trán với một trong những kẻ thù khó chịu nhất của mình là linh cẩu đốm. Một con báo trẻ đã bị hội linh cẩu bắt được và tấn công hội đồng. Con báo này đã bị thương rất nặng đến mức không thể bỏ chạy. Thường thì báo và linh cẩu sẽ tránh đối đầu với nhau, ngoại trừ trường hợp dính đến thức ăn. Nghĩa là chúng thường chỉ đánh nhau nếu phải tranh giành thức ăn. Báo cũng mạnh mẽ ngang ngửa với một con linh cẩu cùng kích thước, nhưng linh cẩu lại sống theo bầy. Nên khi có từ 2 con linh cẩu trở lên, chúng sẽ gây áp lực và đuổi con báo đi. Nếu con báo không bỏ chạy thì nó có thể sẽ chết nếu không chịu rời bỏ bữa ăn của mình. Linh cẩu có thể giết cả sư tử trưởng thành, chứ đừng nói là báo. Linh cẩu quả thực rất nguy hiểm và đáng sợ. Chúng có cơ thể rất khỏe và một sức bền đáng kinh ngạc. Sở hữu lực cắn đạt 500 kg trên 1 inch vuông, có thể nhai xương như nhai cháo. Dù mình biết cháo thì không cần nhai. Cuối cùng chúng cũng tha cho con báo. Tuy nhiên với thương tích như này thì nó không thể sống nổi. Cuộc chiến sinh tồn ở châu Phi luôn luôn rất khắc nghiệt. 7. Tiếp tục là một trận chiến khác giữa báo Hoa Mai và linh cẩu đốm. Một con linh cẩu rất to đã ăn thịt con mồi. Từ ở đằng xa, một con báo Hoa Mai đã phát hiện ra con linh cẩu và quyết định kiếm chút cháo. Con báo to ngang ngửa với con linh cẩu. Nó quyết định sẽ tranh ăn. Tuy nhiên linh cẩu cũng sẽ không để nó dễ dàng lấy thức ăn của mình. Giờ thì chúng quyết định sẽ chia sẻ bữa ăn trong hòa bình, còn hơn là không có con nào ăn được gì. Con báo chỉ cắn và giữ cái xác, trong khi con linh cẩu thì không hề khách sáo, nó vẫn ăn một cách thản nhiên. Chúng ta thấy là con linh cẩu này rất to. Bất thình lình một con linh cẩu khác xuất hiện và con báo đã bỏ chạy. Linh cẩu rất hay dùng tiếng hú để gọi thêm đồng đội đến trợ giúp khi chúng bị thua thiệt về lực lượng. Báo Hoa Mai thì chẳng có ma nào để gọi vì chỉ thích sống một mình. Có lẽ sau đợt này nó nên tuyển thêm bạn cùng phòng để trợ giúp tiền trọ. À không, ý mình là trợ giúp chiến đấu cho các tình huống tương tự. Con báo có vẻ khó chịu ra mặt trước lời khuyên khiếm nhã của mình. Thôi, dù sao chú cũng biết leo cây giấu xác hơn bọn linh cẩu mà. 8. Báo Hoa Mai vs heo rừng. Đối thủ tiếp theo của báo Hoa Mai sẽ là heo qua đường. Một con lợn rừng đang nhúng chân vào vũng lầy. Con báo tấn công rất nhanh, tuy nhiên bị lợn rừng húc vào mặt. Lợn rừng thừa thắng xông lên khiến báo phải bỏ chạy thục mạng. 9. Báo Hoa Mai vs khỉ đầu chó. Sau những lần thất bại liên tiếp thì báo đã rất buồn. Nó quyết định đi uống nước giải sầu cũng như giải khát. Tuy nhiên rất không may nguồn nước lại ở ngay lãnh địa của một bầy khỉ đầu chó. Những con khỉ đầu chó nhỏ bé này không phải là đối thủ xứng tầm của báo Hoa Mai. Tuy nhiên chúng lại tao yếu nhưng anh em tao đông. Một vài con khỉ đã quyết định đến để gây chuyện và bơm đểu. Tất cả khỉ đầu chó đã phát động tấn công. Trước sức ép quá lớn, con báo đành phải một lần nữa bỏ chạy có cờ. Con báo chạy thoát thành công. Nó tự hỏi bản thân tại sao hôm nay lại xui đến vậy. Không lẽ là do quên coi ngày hay gì? Nhìn tội không chịu được các bạn à. Ok, như vậy là phần bình luận và cả tấu hài của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thấy hay đừng quên bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.